Hello, xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với video của mình. Sau khi mà mình có up 2 video review về những chiếc túi mà mình rất yêu thích thì mình có nhận được một câu hỏi từ một vài bạn, đó là mình đã mua được những chiếc túi vintage của mình ở đâu, như thế nào. Thì trong video ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ tất tần tật những gì mình biết về việc mua túi vintage hay là túi từ reseller, cũng như là những điều cần lưu ý trước khi mà mình chọn mua một chiếc túi. Và bây giờ mình cũng bắt đầu video luôn nhá. Đây chính là khách mời đặc biệt của video ngày hôm nay. Trước tiên thì mình muốn nói một chút về lý do tại sao mình lại chọn mua túi vintage hay là túi từ reseller. Thì lý do đầu tiên cũng là cái lý do chính mình tìm đến với thị trường túi này, đó là bởi vì giá thành của nó. Vào cái khoảng cuối năm 2019, đầu năm 2020, khi mà mình cảm thấy là mình đã có một cái nguồn tài chính đủ ổn định, mình tiết kiệm được một cái khoản dành riêng cho những mục đích, những sở thích cá nhân, trong đấy có mua và sưu tập túi, thì mình nhận ra là chiếc túi trong mơ của mình, chiếc túi Chanel Classic Flap, lúc ấy đã tăng giá rất là nhiều so với thời điểm cách đó vài năm. Mình nhớ là giá của nó lúc đấy đã hơn khoảng gấp rưỡi so với cái giá một lần đầu tiên lúc mà mình xem rồi. Chính vì thế mà mình đã quyết định là phải xem liệu có cách nào mình vẫn mua được chiếc túi trong mơ của mình mà lại không phải tốn quá là nhiều tiền như vậy hay không. Ngoài ra ấy, thì nếu các bạn có để ý theo dõi những cái thương hiệu lớn như là Hermes, Chanel, Louis Vuitton hay là Dior, thì mỗi năm họ đều có những cái đợt tăng giá cho các cái sản phẩm của họ, đặc biệt là các cái sản phẩm classic. Và 2 năm vừa rồi thì do dịch Covid nên những cái thương hiệu này có khi còn tăng nhiều hơn một lần mỗi năm nữa, và cái mức độ tăng của mỗi lần cũng khá là nhiều. Chính vì thế nên là mình cảm thấy cái giá retail của những chiếc túi mà mình mong muốn ý, càng ngày nó càng quá là cao, vượt ngoài cái khả năng cho phép của bản thân. Và vì vậy thì cái lựa chọn mua một chiếc túi vintage hay là một chiếc túi đã qua sử dụng là một cái lựa chọn kinh tế nhất đối với mình. Lý do thứ hai mà mình chọn mua túi từ reseller đó là bởi vì trong cái quá trình tìm mua túi thì mình hoàn toàn có thể chọn lọc được những chiếc túi mà phù hợp với tất cả những tiêu chí mình đề ra, từ mẫu mã, kích thước, chất lượng, màu sắc, chất liệu cho đến giá thành. Đương nhiên là mình sẽ phải đầu tư thêm một chút thời gian và công sức để tìm kiếm nữa. Lý do thứ ba mà mình chọn mua túi vintage thì đó là bởi vì trong cái quá trình tìm hiểu về cái thị trường túi vintage thì mình nhận thấy là có rất nhiều người, từ những chuyên gia cho đến những người có thâm niên mua, sử dụng và sưu tập túi lâu năm ấy, thì họ đều nói là những chiếc túi vintage so với những chiếc túi mới cảm giác là nó đẹp hơn, bền hơn và chất lượng cao hơn. Phải nói thật là ban đầu thì mình không tin lắm vào cái nhận định này. Tuy nhiên là khi mà bản thân mình có cái cơ hội được tìm hiểu, được nhìn thấy tận mắt, được sờ và cảm nhận để so sánh giữa mẫu túi vintage và mẫu túi mới, thì mình cũng phải phần nào đồng ý với cái quan điểm này. Và lý do cuối cùng thì chính là cái sự hào hứng cũng như cảm giác thú vị khi mà săn được một em túi vintage. Phải nói là qua một cái quá trình tìm hiểu, lựa chọn để có thể tìm ra được một chiếc túi phù hợp với mọi tiêu chí mình đề ra và lại có một cái giá rất là tốt, thì cái cảm giác đấy còn vui hơn cả việc là đi vào cửa hàng và mua một chiếc túi mới nữa. Ngoài ra thì mình thấy những chiếc túi vintage có một cái cuộc đời gắn liền với chúng. Tất cả những cái dấu vết mà chiếc túi đã được qua sử dụng thì có thể sẽ gắn với những cái câu chuyện rất là thú vị. Và cái tình trạng túi thì cũng thể hiện được phần nào cái phong cách cũng như là cái cách bảo quản của người chủ cũ dành cho chiếc túi nữa. Bây giờ mình sẽ cùng tìm hiểu đến các bước để chọn mua một chiếc túi vintage nhé. Thì bước đầu tiên chính là cần phải xác định chiếc túi bạn muốn mua tùy vào mục đích sử dụng. Sau khi mà có được mục đích sử dụng thì bạn có thể tìm hiểu thêm về những thương hiệu, những mẫu mã mà phù hợp với phong cách của mình, và từ đó thì sẽ xác định được cụ thể hơn về kích thước, màu sắc cũng như là chất liệu túi. Ví dụ nhá, nếu như bạn muốn tìm một chiếc túi để đi làm và bạn là một nhân viên công sở thì có lẽ là một chiếc túi thốt to bản có thể đựng vừa laptop, giấy tờ sẽ là một lựa chọn tốt nhất. Ngoài ra chiếc túi này thì cũng nên là một chiếc túi có gam màu trung tính để có thể phù hợp với mọi loại trang phục mà bạn có mặc hàng ngày. Tiếp theo thì nó sẽ là một chiếc túi không nên là màu trắng hoặc là những cái màu quá sáng, cũng như là chất liệu thì không nên là những cái chất liệu mà quá mềm hoặc là quá là delicate.
dễ bị chảy xước, vì là những chiếc túi càng to thì cái khả năng mà nó va chạm với cơ thể bạn cũng như là va chạm với những cái đồ vật xung quanh là càng lớn. Chính vì thế mà cái việc túi dễ bị chảy xước hay là dễ bị bẩn là hoàn toàn có thể xảy ra. Và cuối cùng trong cái phần này ý, thì mình sẽ luôn recommend các bạn chọn những chiếc túi classic, những chiếc túi đặc trưng trong một cái thương hiệu mà bạn cảm thấy phù hợp với phong cách của mình. Lý do thứ nhất thì bởi vì những chiếc túi này đã tồn tại khá là lâu với thương hiệu rồi, đã có rất là nhiều người đã từng dùng. Bạn hoàn toàn có thể dễ dàng tìm được những cái review về những chiếc túi này để xem nó có thật sự phù hợp với mình hay không. Và lý do thứ hai thì những chiếc túi classic của một thương hiệu ấy thường thì sẽ giữ được cái giá trị của nó rất là lâu bền. Nếu mà sau này bạn có cảm thấy chiếc túi không còn phù hợp với mình nữa và bạn có muốn pass lại cái túi cho một người khác ấy, thì chiếc túi vẫn có thể giữ được cái giá của nó khá là tốt. Bước tiếp theo thì sẽ là phải tìm hiểu thị trường để xác định một cái mức giá phù hợp cho chiếc túi mà bạn muốn mua. Thì mình sẽ theo dõi những cái website lớn, những cái Instagram account hay là Facebook group mà vốn nổi tiếng, có rất là nhiều reseller uy tín để có thể tìm hiểu được những cái mức giá khác nhau cho những cái sản phẩm mà mình đang để mắt đến. Thì phải nói thật là cái việc định giá cho một chiếc túi vintage hay là một chiếc túi đã qua sử dụng thật sự rất là khó, vì nó không có một cái công thức chính xác, cũng không có một cái bảng giá để bạn có thể so sánh như là một chiếc túi mới ở ngoài thị trường, đúng không? Chính vì vậy mà cái việc định giá này nó phụ thuộc rất nhiều vào người bán, cũng như là phụ thuộc vào cái thương hiệu này, mẫu mã, màu sắc, chất liệu, thậm chí là cả năm sản xuất của túi nữa. Chính vì thế mà bạn sẽ cần một thời gian để theo dõi những cái nơi mà họ resell túi để có thể xác định được một cái khung giá tương đối mà phù hợp đối với bản thân bạn cho cái mẫu túi mà bạn đang nhắm đến. Bây giờ thì mình sẽ nói đến những lưu ý khi chọn túi nhé. Thì đầu tiên, small details matter, nghĩa là bạn cần phải chú ý đến tất cả những chi tiết của chiếc túi ấy dù là nhỏ nhất. Ví dụ như là ở phía bên ngoài túi thì hãy để ý ở trên bề mặt liệu có nhiều những cái vết nhăn hay vết chảy xước hay không. Đối với màu túi thì hãy xem kỹ xem là màu túi có bị phai màu, bị bẩn hay là bị bạc màu hay là không. Rồi với những chi tiết như là khóa kéo này hay là dây đeo túi hoặc tất cả những chi tiết mà có phần kim loại ấy, thì hãy xem nó có còn sáng màu hay không, có bị oxy hóa hay chảy xước quá nhiều hay là không. Tiếp đến thì mình cũng sẽ chú ý đến những đường kim mũi chỉ, đến logo, đến những cái chi tiết mà rất là đặc trưng của cái thương hiệu hay của cái mẫu túi mà bạn đang nhắm đến. Thường thì với những chiếc túi cao cấp ý, thì những cái đường kim mũi chỉ này nó cần phải rất là đều, rất là đẹp. Và bạn cũng nên chú ý xem là những cái đường chỉ ý, nó có bị bung ra hay không, hay là có bị bạc hoặc là bị sờn không. Ngoài ra thì mình cũng sẽ đặc biệt chú ý đến những phần như là góc túi, đáy túi hay là viền túi. Lý do là bởi vì những cái bộ phận này của túi thì thường dễ gây va chạm với những cái đồ vật xung quanh cũng như với bản thân quần áo của bạn mặc. Chính vì thế mà những cái vị trí này là những cái vị trí mà hay tìm thấy những cái vết bẩn, vết chảy xước nhiều hơn những cái vị trí khác của túi. Tiếp theo thì những cái chi tiết, những cái phần mà nối giữa dây túi và thân túi cũng là một cái chi tiết đáng để lưu ý, vì những cái móc, những cái dây xích này hoàn toàn có thể cọ sát vào cái phần thân túi và gây ra những cái vết chảy xước hoặc là những cái vết sờn của bề mặt túi nữa. Và cuối cùng thì đương nhiên là mình sẽ không thể bỏ qua phần bên trong của túi rồi. Hãy kiểm tra những cái serial number hay là date code của túi xem là nó còn ở đó hay không, có bị sờn, có bị bong hay là không, liệu là có những cái vết bẩn hay là vết chảy xước gì quá nặng ở phía bên trong túi hay không. Đương nhiên là đây là vì nó ở phía trong cho nên là sẽ không có ai nhìn thấy cả. Nếu mà bạn cảm thấy là những cái vết đó bạn có thể bỏ qua, bù lại bạn nhận được một chiếc túi một cái giá thành rẻ hơn, thì mình nghĩ đây cũng là một điều hoàn toàn chấp nhận được. Một cái điểm mà mình muốn lưu ý ở đây đó chính là normal wear and tear, nghĩa là những cái vết gây ra do cái việc sử dụng túi rất là bình thường mà không thể nào có thể tránh được. Ví dụ với một chiếc túi Chanel Classic Flap thì những cái hình quả trám ở trên túi ấy, ban đầu nó có thể phồng hơn, nhưng theo thời gian ấy thì cái da nó sẽ bị xẹp dần và những cái hình quả trám đấy nó sẽ kiểu
bẹp dần và dần dần thì nó sẽ phẳng ra. Đó là một cái điều rất là bình thường ở một chiếc túi classic flat. Hay là corner wear như mình đã nói, thì cái góc túi là những cái chỗ mà rất là dễ gây va chạm. Chính vì thế mà đối với những chiếc túi vintage thì các bạn sẽ dễ dàng thấy là thường ở góc ấy thì sẽ có những cái vết sờn, hay là kiểu da nó sẽ hơi bị chảy một chút. Mình thấy đây là điều cũng hoàn toàn có thể chấp nhận được. Rồi ví dụ như là những chiếc túi vintage mà có cái màu sắc nó hơi sáng một chút, như là những cái màu be sáng hay là màu trắng ấy, thì rất dễ để các bạn có thể nhìn thấy color transfer, nghĩa là túi bị phai màu, hoặc là túi nó hơi ngả vàng, cũng như là túi nó sẽ dễ dàng lộ ra những cái vết bẩn. Thì thật ra tùy thuộc vào cái tình trạng túi mà các bạn sẽ đánh giá là chiếc túi này bạn có chấp nhận được hay là không. Ngoài ra thì những cái vết chảy xước nhỏ ở trên khóa túi hay là phần dây xích, những cái phần kim loại ấy, là điều không thể tránh khỏi được. Bản thân là đây là những cái vị trí mà hai cái miếng kim loại nó va vào nhau, nó ma sát rất là nhiều. Chính vì thế mà những cái chỗ này mà có bị chảy xước thì đấy là một điều rất là dễ hiểu. Mình sẽ chỉ cố gắng chọn những cái túi nào mà nó không bị kiểu mất màu hoặc không bị oxy hóa quá nặng mà thôi. Và ngoài ra thì một cái đặc điểm của chiếc túi classic flat đấy là ở cái phần dây xích túi, khi mà nó đè lên cái phần nắp ở phía trong ấy, thì thường lúc nào cũng sẽ gây nên cái tình trạng là bị vết hằn ở trên cái phần nắp túi ở phía trong. Và điều này thì chiếc túi nào cũng sẽ có, đặc biệt là những chiếc túi vintage. Một cái điểm lưu ý tiếp theo đấy là mình cũng sẽ đọc rất là kỹ cái phần mô tả của túi để xác định được cái tình trạng của túi như thế nào. Nhiều khi đối với những cái người không chuyên như mình chẳng hạn, thì khi mà mình soi những cái ảnh hay là video được cung cấp ấy, thì có khi mình sẽ bỏ lỡ một vài những cái chi tiết về cái thực trạng của túi mà mình không có để ý đến. Thì cái phần mô tả này sẽ giúp mình có thể định hình được rõ hơn những cái chỗ mà mình có thể đã bỏ qua như vậy, và đồng thời thì cũng sẽ giúp cho cái việc là mình quyết định có chọn mua chiếc túi này hay không, vì cái tình trạng của túi này có phù hợp với cái tiêu chí mà mình đặt ra hay là không. Và điều cuối cùng thì mình sẽ luôn khuyên mọi người hãy chọn mua túi từ những website lớn, những Instagram account hay là những cái người bán hàng có uy tín, có rất là nhiều những review tốt để đảm bảo chất lượng của chiếc túi, cũng như là để đảm bảo là những chiếc túi bạn nhận được là những chiếc túi thật, không phải là hàng giả. Trên thực tế thì có rất là nhiều những cái website lớn, những cái công ty mà chuyên resell lại túi, thì họ có một cái đội ngũ chuyên gia riêng để kiểm định tất cả những chiếc túi mà họ nhận vào, đảm bảo đây đều là những chiếc túi thật. Và đồng thời thì họ cũng thường có những cái policy giúp bạn có thể đổi trả trong cái trường hợp mà bạn cảm thấy là chiếc túi khi bạn nhận về nó không đúng với cái tình trạng mà bạn nghĩ, hay là nó không phù hợp với cái phong cách của bạn, thì bạn hoàn toàn có thể trả lại. Đối với những reseller cá nhân, những cái người bán lẻ ấy, thì hầu hết là họ sẽ không chấp nhận cái việc mà bạn đổi trả và hoàn tiền lại cho bạn nếu như bạn cảm thấy không ưng ý về chiếc túi. Tuy nhiên thì vì bạn có cái sự tương tác một trực tiếp với người bán, cho nên là bạn hoàn toàn có thể hỏi rất là nhiều những câu hỏi về những cái thắc mắc mà bạn có về chiếc túi, đồng thời hỏi thêm, xin thêm những cái hình ảnh hay là video. Và cuối cùng quan trọng nhất thì bạn hãy luôn tìm hiểu một cái bên thứ ba, một chuyên gia mà có thể kiểm định, xác nhận được chiếc túi mà bạn đang muốn mua là một chiếc túi thật. Thì tùy từng thương hiệu thì sẽ có những cái bên mà chuyên kiểm định khác nhau. Ví dụ đối với Chanel thì có một cái người kiểm định rất là nổi tiếng, đó là Zico, thì mình cũng sẽ để cái info ở đây. Rồi ví dụ như là với Hermes thì cũng có một cái trang web mà thấy mọi người hay sử dụng. Ngoài ra thì có một cái trang web mà sử dụng trí thông minh nhân tạo, AI, là Entropy. Thì cái trang web này họ thu thập rất là nhiều những cái hình ảnh từ hãng, từ những chiếc túi thật, và sau đó thì đem những cái hình ảnh này để so sánh với những hình ảnh chiếc túi mà bạn đang muốn tìm hiểu, để có thể đưa ra được một cái nhận định gần như là chính xác 100% xem chiếc túi của bạn là thật hay là giả. Và để có thể kiểm định được với cái hệ thống Entropy này thì bạn sẽ cần phải gửi ảnh
qua một cái device, một cái thiết bị của họ. Và một cái điểm đặc biệt của Entropy đấy là họ có các cái cơ sở, các cái chi nhánh hay là gọi là các cái đối tác đi ở khắp nơi trên thế giới. Mình thấy là ở Việt Nam cũng có luôn, thì bạn hoàn toàn có thể mang chiếc túi của mình đến tận nơi để nhờ họ chụp ảnh, và sau đó thì họ sẽ gửi kết quả cho bạn biết xem là chiếc túi của bạn là thật hay là giả. Và đương nhiên thì mình sẽ luôn luôn khuyến khích các bạn hãy tự mình tìm hiểu, tự mình nâng cao cái kiến thức của bản thân về thương hiệu cũng như là về cái mẫu mã túi mà bạn muốn xem, để ít ra là bạn sẽ có thể tự mình nhận ra được những cái điểm mà nó đáng ngờ của một chiếc túi, những chiếc túi giả mà kém chất lượng. Và ngoài ra thì mình thấy là một cái nguồn khá là thú vị đấy chính là Facebook group. Mình có follow một vài những cái Facebook group mà chuyên về đồ hiệu của các cái brand khác nhau ấy, thì mình thấy là ở đây có rất là nhiều người, từ chuyên gia cũng có cho đến những người mà chỉ đơn giản là yêu thích sưu tập túi lâu năm. Tuy nhiên là vì họ đã qua tay rất là nhiều chiếc túi, họ nhìn thấy rất là nhiều chiếc túi rồi, nên là gần như họ có một cái bản năng, có một cái khả năng để có thể nói cho bạn biết một cách khá là nhanh, đưa cho bạn một cái ý kiến khá là nhanh chóng xem là chiếc túi của bạn là thật hay là giả. Tuy nhiên thì mình sẽ không tin tưởng 100% vào chỉ vào kiểu những người trên Facebook group, đúng không? Mình sẽ luôn luôn sử dụng một cái bên chuyên gia kiểm định để có thể đảm bảo chắc chắn một cách an toàn nhất chiếc túi mà mình bỏ tiền ra mua là một chiếc túi thật. Vậy là video của mình đến đây là hết rồi. Mình dự định là trong video tiếp theo thì mình sẽ chia sẻ một vài những cái nguồn, những trang web, những Instagram account cũng như là Facebook group mà mình hay theo dõi và mình đã từng mua túi ở đó, để cho các bạn có thể tham khảo nếu mà các bạn cũng muốn tìm mua một chiếc túi vintage hay là tìm mua một chiếc túi từ reseller nhé. Ok, hẹn gặp các bạn trong những video sau. Bye bye!